Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bước vào một buổi khám phá về một câu chuyện lịch sử có thật, nhưng lại gay cấn và bí ẩn, cứ như một bộ phim bom tấn vậy. Chúng ta sẽ lật mở hồ sơ về một vị hoàng đế mất tích và khối tài sản khổng lồ đã hoàn toàn bốc hơi của một đế chế vĩ đại. Đây là một hành trình đi từ những tuyệt tác kiến trúc đẹp đến ngỡ ngàng, cho đến những kế hoạch tăm tối, đẫm máu nhất cốt chỉ để bảo vệ kho báu hoàng gia. Mọi chuyện bắt đầu ngay tại những ngọn đồi xanh mướt của mảnh đất miền Trung Việt Nam. Nổi bật giữa khung cảnh đó là lăng tẩm tráng lệ của vua Tự Đức. Nó là một kiệt tác kiến trúc đồ sộ, thế nhưng lại đang che giấu một bí mật cực kỳ sốc. Thi hài của nhà vua thực sự không hề nằm ở đó. Nghĩ mà xem, tại sao một lăng tẩm hoành tráng đến thế lại không có mặt chính người chủ nhân mà nó được xây dựng để phục vụ? Vậy vua Tự Đức thực sự đang ở đâu? Phần 1. Lăng tẩm hoàng gia trống rỗng, một kiệt tác thiếu vắng chủ nhân. Để hiểu được cốt lõi của bí ẩn này, trước tiên chúng ta cần nhìn lại một chút về bối cảnh của các lăng tẩm ở Huế. Hãy hình dung những khu phức hợp bằng đá rộng lớn, phủ đầy rêu phong, được chính các vị vua triều Nguyễn tự tay thiết kế làm nơi an nghỉ cuối cùng của mình. Trong số đó, lăng Tự Đức được đánh giá là lăng tẩm xanh mát và mang tính hữu cơ nhất. Vị vua này muốn nơi an nghỉ của mình phải hòa quyện tuyệt đối vào cảnh quan thiên nhiên. Từ những hồ nước phẳng lặng cho đến những đầm sen rực rỡ, tất cả tạo nên một không gian cứ như một thế giới thần thoại lẫn khuất giữa rừng sâu vậy. Và điều đó đưa chúng ta đến với phần 2, vị hoàng đế thi sĩ, rút lui khỏi một đế chế đang sụp đổ. Thế thì tại sao lăng mộ tuyệt đẹp của ông lại trống rỗng? Thực ra mọi thứ xuất phát từ chính con người vua Tự Đức. Ông là một nhà lãnh đạo mang tâm hồn nghệ sĩ cực kỳ lãng mạn, nhưng lại sinh ra trong một thời kỳ có quá nhiều sức ép. Sự đối lập ở đây vô cùng rõ ràng. Thế giới nội tâm của nhà vua thì ngập tràn thơ ca, đầm sen và sự bay bổng, trong khi thực tế bên ngoài lại tàn nhẫn đến đáng sợ. Đó là một đất nước đang lao đao trước gốc giày xâm lược của thực dân Pháp. Và thay vì đứng lên đối đầu với một cuộc chiến mà ông tin chắc là sẽ thua, vua Tự Đức đã chọn cách tự cô lập chính mình. Ông lui về cô lăng tẩm này khi nó vừa được xây xong, ngày ngày làm thơ, câu cá, như một cách chạy trốn khỏi thực tại khắc nghiệt ngoài kia. Nhưng rồi thực tại vẫn gõ cửa. Mời mọi người bước sang phần 3, bí mật chôn cất đẫm máu, cái giá đáng sợ của một bí ẩn vĩnh cửu. Vì trốn vào thế giới thi ca đó không hề làm nhà vua bớt đi sự bất an. Càng về cuối đời, ông càng bị ám ảnh bởi một nỗi sợ. Đó là những kẻ trộm mộ sẽ xới tung nơi an nghỉ của mình để cướp bóc kho báu. Chính nỗi sợ tột cùng đó đã khiến vua Tự Đức vạch ra một kế hoạch vô cùng tăm tối và tuyệt vọng. 200. Con số 200 này là gì? Đó là số lượng nhân công, được tuyển chọn một cách cực kỳ bí mật, nhận nhiệm vụ mang thi hài và vô số báu vật của hoàng đế đi chôn cất ở một địa điểm hoàn toàn vô danh, một nơi cách xa khu lăng tẩm hoàng gia tráng lệ. Và mọi người biết không, để đảm bảo rằng vị trí thực sự của nơi chôn cất này mãi mãi là một bí mật không ai có thể chạm tới, toàn bộ 200 nhân công đó đã bị xử trảm ngay lập tức sau khi hoàn thành nhiệm vụ. Đúng vậy, một bí mật kinh hoàng được khóa chặt bằng máu tươi giữa đại ngàn, vùi lấp đi vĩnh viễn dấu vết cuối cùng của vị hoàng đế. Phần 4. Sự thất thủ của kinh thành Huế, sự sụp đổ của Vương Triều Nguyễn. Thực ra mà nói, sự lo sợ hoang tưởng của vua Tự Đức hoàn toàn có cơ sở. Nỗi lo của ông đã thành sự thật. Chỉ một thời gian ngắn sau triều đại của ông, quân Pháp đã nổ súng chọc thủng kinh đô Huế. Vào ngày 5 tháng 7 năm 1885, vua Hàm Nghi đã cố gắng chạy trốn lên vùng núi hoang vu, mang theo 950 rương báu vật. Nhưng vì chiến tranh loạn lạc, nhà vua chỉ có thể khiêng theo vỏn vẹn 100 rương mà thôi. Phần lớn khối tài sản đồ sộ của triều Nguyễn đã bị bỏ lại và rơi thẳng vào tay quân xâm lược ngay cuối tháng 7 năm đó. Mãi đến năm 1888, vua Đồng Khánh lên ngôi đã liên tục yêu cầu phía Pháp trao trả lại những cổ vật bị đánh cắp, nhưng mọi nỗ lực đều rơi vào vô vọng. Giờ thì chúng ta đến với phần 5, những báu vật hoàng gia bị đánh mất, bản kiểm kê choáng ngợp của khối tài sản biến mất. Chúng ta thử nhìn vào những con số này để thấy quy mô khổng lồ của nó nhé. Thật sự là há hốc mồm luôn. Chỉ trong 2 tháng vơ vét, từ doanh trại cấm vệ quân, họ đã lấy đi 113 lạng vàng, 742 lạng bạc và hàng ngàn đồng tiền. Nghe đã nhiều đúng không? Nhưng khoan, đó chưa là gì so với những thứ bị cướp ở cung Hoàng Thái Hậu. Hơn 3.400 lạng vàng, hơn 1.200 thỏi bạc và con số không tưởng, 24 triệu đồng tiền. Toàn bộ những thứ này bị lấy đi trắng trợn ngay trong chính không gian sống của hoàng gia. Và đâu chỉ có vàng thoi bạc nén, vô số hiện vật văn hóa vô giá của cả một dân tộc đã hoàn toàn bốc hơi. Một chuỗi kim cương quý giá của vua Gia Long, một thanh bảo kiếm nạm đầy ngọc quý, rồi thì 26 cuốn kim sách bằng vàng ghi lại các lễ đăng quang.
chưa kể đến 46 chiếc ấn bằng vàng nguồn khối và ngọc. Mọi người tin được không? Có chiếc ấn nặng tới 18 kg cơ đấy. Cùng với 228 viên kim cương đơn lẻ, toàn bộ chúng đã bị phân tán tan tác vào các kho lưu trữ của Pháp và các bộ sưu tập cá nhân trên toàn thế giới. Thậm chí, có một giai thoại cực kỳ đau lòng được ghi lại trong các tài liệu cũ thế này. Từng có một bức tượng voi được đúc bằng vàng nguyên khối vô cùng tinh xảo. Thế nhưng, nó đã bị chặt làm đôi theo đúng nghĩa đen, chỉ để chia chét và xoa dịu hai viên quan chức tham lam của Pháp đang giành giật chiến lợi phẩm. Nghe thôi đã thấy nghẹn ngào trước sự tàn phá không thương tiếc đối với các di sản văn hóa thiêng liêng. Thế nhưng, có một điều an ủi là, dẫu cho tài sản vật chất có tan biến, thì giá trị tinh thần vẫn còn đó. Ở tại lăng tầm xinh đẹp nhưng trống rỗng của vua Tự Đức, thứ quý giá nhất còn trụ lại chính là Khiêm Cung Ký. Đây là một tấm bia đá khổng lồ, nay đã trở thành bảo vật quốc gia. Đích thân nhàn vua đã tự tay soạn một bài văn bia dài khắc lên đó, chút bầu tâm sự, tiết lộ những nỗi niềm và sự ân hận sâu sắc nhất của đời mình. Trên tấm bia, nhà vua đã để lại một câu vô cùng lay động. Nỗi niềm sâu kín của một bậc đế vương giữa những thăng trầm và thử thách của đất nước. Những dòng chữ thấm thía tạc vào đá tảng ấy, giống như một lời nhắc nhở đầy ám ảnh về một vị vua quá đổi mâu thuẫn. Một tâm hồn thơ ca nhạy cảm, nhưng lại bất lực chôn chân đứng nhìn vương triều của mình vỡ vùng từ mọi phía. Vậy là sau tất cả, truyền thuyết rùng rợn về 200 nhân công bị bịt miệng vĩnh viễn, cùng với bản danh sách dài dằng dặc những báu vật hoàng gia mất tích đã để lại cho chúng ta một sự tò mò không tả. Câu hỏi mà giới sử học vẫn luôn trăn trở đến tận hôm nay là, khối tài sản khổng lồ thực sự của Vương triều Nguyễn giờ này đang ẩn giấu nơi đâu? Liệu chúng đang nằm sâu dưới đáy một ngọn núi nọ, cùng vị vua vắng mặt, hay đã rải rác trong những bộ sưu tập cá nhân vô danh trên toàn thế giới? Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng chúng tôi trong buổi khám phá đầy bí ẩn này. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!